Đây là suối của Đát ở Long Tiến, tỉnh Tuyên Quang. Đây là nơi du lịch rất là tốt. Tuy nhiên thì có suối chảy, thác chảy và đá thì rất là trơn nên là cũng rất là nguy hiểm. Những cuộc đi khám phá rất là nguy hiểm. Ở đây thì dân bản địa, dân Tuyên Quang thì người ta, thì các cháu học sinh, những người lớn thì người ta cũng vẫn khi tham gia khám phá du lịch và tắm. Mùa hè thì người ta sẽ tắm cái nước suối này rất là mát, nước rất trong và sạch. Ở đây thì ở cũng những cái đoạn nước đọng của thác ấy thì cũng có cá rô, cá trôi và có cả cá chuối. Nó quẩn ở các cái khe núi và các cái hang hốc của suối. Đây thưa các bạn, là tôi đang ngồi ở trong cái khe của núi, cạnh bên suối, cạnh bên thác của Đát Tuyên Quang. Để tôi quay phim ra để các bạn nhìn. Đát này cũng lâu đời rồi, người ta bây giờ cũng đang cải tạo để làm nơi du lịch sinh thái. Nếu các bạn có nhu cầu đi du lịch sinh thái và mạo hiểm thì các bạn có thể đến đây. Sẽ có, một là chúng ta tự khám phá, hai là sẽ nhờ dân bản địa người ta hướng dẫn du lịch, thì chúng ta sẽ có những chuyến du lịch tuyệt vời. Ở đây chúng ta có thể mang theo đồ ăn để chúng ta ăn tại chỗ, để chúng ta đi mang theo ăn và đi để đi. Đây là toàn cảnh tôi như đứng ở một góc trên cao nhìn xuống khe suối, nước chảy như thác. Toàn cảnh quay để các bạn có thể ngắm nhìn cái khung cảnh của cái suối, của thác Đát Long Tiến của tỉnh Tuyên Quang, Việt Nam. Đát này có chiều dài khoảng hơn 10 km. Tôi là dân bản địa ở đây nhưng cũng chưa bao giờ đi hết cái con Đát này. Rất là dài, trèo từ núi này qua núi khác, nước cứ chảy đều đặn. Các bạn trông như thế này thôi nhưng mà đường đi nó cũng dễ đi nhưng mà cũng trơn. Tất nhiên là chúng ta đi phải bảo hiểm thật tốt để đảm bảo an toàn. Thác thì chảy quanh năm ngày tháng. Cá ở đây thì cũng có nhiều, tôm cua quách cá. Các bạn có thể đến đây để chúng ta bắt và chúng ta có thể nướng ở đây và có thể ăn luôn tại chỗ được. Nước ở đây rất trong. Trứng và đẻ con, đẻ trứng. Các cái sinh vật dưới nước là sinh sôi nảy nở.
Nay thì tôi đi cùng với một ông bạn, hai anh em đi để làm chương trình. Các bác nhìn các khe suối nó rất là đẹp. Chúng ta có thể tưởng tượng các khe này nó như cái khe gì của chúng ta, vẫn tưởng tượng. Tôi cũng thấy nó rất là đẹp. Ở đây thì các phiến đá cơ bản là do nước chảy nhiều năm thì nó cũng mòn. Nhưng mà toàn đá tay mèo rất là nhiều, nên các bạn đi là phải kiếm đôi giày mà có cái độ bám của cao su ấy, để chúng ta đi cho nó khỏi trơn, đảm bảo an toàn. Hôm nay em mới mua cây chống rung mà hàng hết pin nên là em lại cầm bộ. Em coi như là vẫn quanh vẫn sọt tay. Ở đây thì cũng là nơi du lịch của dân bản địa, nên là các cô gái của dân bản địa cũng đến đây để đi du lịch và tắm suối, nước rất trong. Nên là các cô gái ở đây cũng đi tắm suối ở đây. Các bạn có thể nhìn thấy đây là những phiến đá mà nước chảy nhiều năm nó mòn, nó trơ, trông rất là đẹp mắt. Nhưng nó cũng làm nên cái gai rất là sắc nhọn, người ta gọi là, người Việt Nam gọi là đá tai mèo. Ở đây thì trên hai bên là đồi núi, cho nên là đồi cây, cho nên là ở đây là cây gồm rất nhiều cây thuốc lam. Đấy, mọc ở những cái vùng này, và đồng thời là cũng có cả các cái loại thú rừng. Thú rừng ở đây cũng rất nhiều. Ở đây dân bản địa cũng nuôi thêm các cái con động vật như là dê, chủ yếu là nuôi dê, nó bám trên các cái, đi lên trên các tảng đá này để nó có thể ăn lá cây được. Giống dê là ăn lá cây. Đấy, các bạn nhìn những cái tảng đá nó có rất những cái tai mèo rất là nhọn. Các bạn có thể nhìn từ xa, đây là các cô gái thuộc bản địa vùng Tuyên Quang, xứ Tuyên Quang. Các bạn biết là chẹt hái gái Tuyên. Gái Tuyên Quang tắm ở nước này rất là da rẻ, rất là trắng. Đấy, các bạn nhìn có thể nhìn từ xa, nhìn thấy các cô gái của vùng Tuyên Quang. Tôi zoom gần rồi để các bạn có thể chiêm ngưỡng. Gái vùng Tuyên Quang là người ta đi du lịch ở đây, người ta cũng có thể tắm mát. Gọi là thác, cho nên ở cạnh các con thác thì nó có những cái vùng nước rộng khoảng 2, 3, 4 mét vuông rồi đấy. Thì các bạn có thể dừng chân để chúng ta cởi bỏ quần áo để chúng ta tắm. Thì ở đây thì trên đồi thì cũng chỉ có cây cối và nước chảy, như là thú rừng ở trên đây rất nhiều. Nên là lúc nào đó thì xin mời các bạn đến Đát ở Long Tiến, tỉnh Tuyên Quang, Việt Nam, để chúng ta có thể du lịch. Xin chào các bạn, chúc các bạn có những ngày nghỉ, ngày du lịch tại đất Đát, ở cái núi ở Đát, tỉnh Tuyên Quang thật vui vẻ. Các bạn có thể mang theo các cái dụng cụ để chúng ta có thể bắt cá, và có thể chúng ta nấu cá, nướng cá tại khu vực này. Tất nhiên là chúng ta phải
làm sao đó để không thể để ảnh hưởng đến rừng cả. Chúng ta nấu là chúng ta phải trông, và chúng ta xong đâu đó là chúng ta phải dập hết, tắt hết lửa, chúng ta mới được rời khỏi vị trí chúng ta đi, nơi chúng ta đã đi qua, để đảm bảo an toàn cho môi trường. Chúc các bạn có kỳ nghỉ cuối tuần vui vẻ.